Hi, xin chào mọi người, mình là Kiều. Hiện tại thì mình đang sinh sống và làm việc tại Kuala Lumpur, thủ đô của đất nước Malaysia. Ngày hôm nay thì mình sẽ dẫn các bạn đi tham quan một vài địa điểm du lịch đặc sắc của Kuala Lumpur và tiết lộ cho các bạn nghe một vài sự thật thú vị mà các bạn có thể chưa bao giờ nghe về quốc gia này. Và những điều thú vị ấy là gì? Chúng ta hãy cùng nhau khám phá nhé! Bây giờ thì mình đang trên đường di chuyển tới địa điểm đầu tiên mà chúng ta sẽ tham quan ngày hôm nay. Đấy chính là quảng trường Merdeka, một trong những biểu tượng mang tính lịch sử nổi tiếng nhất của Kuala Lumpur, hay còn gọi là KL. Để có thể di chuyển tới đây thì các bạn có thể bắt tàu MRT hoặc là LRT và xuống tại trạm Masek Zemek. Và đây chính là quảng trường Merdeka. Merdeka trong tiếng Malay có nghĩa là độc lập. Có thể các bạn chưa biết thì Malaysia từng là thuộc địa của Anh trong gần 150 năm. Chính tại đây vào tháng 8 năm 1957 thì lá cờ của thuộc địa Anh đã được kéo xuống và quốc kỳ của Malaysia lần đầu tiên được bay phấp phới trên bầu trời của Kuala Lumpur. Và sau lưng mình đây chính là địa điểm nơi mà quốc kỳ của Malaysia lần đầu tiên được kéo lên trong lịch sử. Cái CC này nó to dã man các bạn ạ. Nó có chiều cao là 95 m² đấy. Và đây cũng chính là một trong những cái CC cao nhất thế giới. CC là cột cờ nhé. Ông nào mà nghĩ lung tung thì Quảng trường Merdeka là một bãi cỏ rộng rất xanh mượt. Trong quá khứ thì quảng trường này được thuộc địa Anh sử dụng như một sân chơi để tổ chức những giải đấu của bộ môn bóng gậy. Bóng gậy trong tiếng Anh gọi là cricket, là một bộ môn thể thao khá là phổ biến ở Anh thời bấy giờ. Khuôn viên quảng trường được bao bọc bởi rất nhiều tòa nhà của thuộc địa Anh. Một điều mà mình cực kỳ ấn tượng là những cái tòa nhà này được chính phủ Malaysia bảo tồn quá tốt. Cái sự nguy nga và tráng lệ của những tòa nhà này như các bạn có thể nhìn thấy là nó hầu như còn nguyên vẹn. Và cho mình một cái cảm giác là con quái vật thời gian ở đây nó hình như chưa từng tồn tại luôn. Ngay phía sau quảng trường Merdeka nổi tiếng là một địa điểm nữa cũng rất quan trọng đối với thủ đô KL, The River of Life, dòng sông của sự sống. Dòng sông này là hợp lưu của hai con sông Klang và sông Gombak. Và đây cũng chính là nơi mà thành phố Kuala Lumpur được khai sinh. Còn phía sau lưng mình đây chính là nhà thờ Hồi giáo Masek Zemek, một trong những nhà thờ Hồi giáo cổ xưa nhất tại Kuala Lumpur. Người dân địa phương ở đây thì thường gọi nhà thờ này với một cái tên gọi khá là thân thuộc, đấy chính là nhà thờ Hồi giáo thứ 6. Tên gọi này thì bắt nguồn từ một trong những phong tục tập quán của người đạo Hồi. Trong tín ngưỡng của người Hồi giáo thì thứ 6 là ngày quan trọng nhất trong tuần để dành cho việc cầu nguyện. Ngày xưa thì cứ mỗi thứ 6 các tín đồ Hồi giáo trong thành phố sẽ đổ dồn về nhà thờ để cầu nguyện rất là đông. Đấy chính là cái lý do mà tên gọi này được ra đời.
Bây giờ thì mình đang di chuyển ra mặt trước của nhà thờ Masik Zemek. Hôm nay thì chúng ta sẽ cùng nhau tham quan xem bên trong của nhà thờ Hồi giáo cổ xưa nhất tại Kuala Lumpur này có cái gì đặc sắc nha. À quên, nếu như các bạn chưa biết thì Hồi giáo chính là tôn giáo chính ở tại Malaysia. Với hơn 60% dân số là người Hồi giáo nên tôn giáo này được coi như là quốc giáo tại đây. Nhìn từ phía ngoài thì các bạn có thể thấy được những hàng cây trà là xanh mướt được trồng xuyên suốt dọc theo khuôn viên của nhà thờ. Trà là một loài cây rất phổ biến ở các quốc gia Trung Đông và Ả Rập, nơi bắt nguồn của tôn giáo đạo Hồi. Vì vậy cái sự xuất hiện của các cây trà là tại đây, ở cái nhà thờ này nó cũng mang một ý nghĩa nào đó nhất định về mặt tôn giáo. Nếu như các bạn có dịp ghé thăm vào nhà thờ Hồi giáo ấy, thì khi vào bên trong sảnh đường cầu nguyện chính các bạn sẽ thấy một cái điều rất là thú vị. Đấy chính là bên trong sảnh đường cầu nguyện chính thì không hề có một bức tượng hay là một chiếc bàn thờ nào cả. Nguyên nhân là bởi vì sao? Bởi vì đạo Hội là một tôn giáo độc thần. Trong tín ngưỡng của người Hồi giáo thì chỉ có duy nhất một vị thần, đấy chính là Thượng Đế, và Ngài chính là Allah. Và trong kinh Koran của người Hồi giáo thì có đề cập tới vấn đề đấy là Thượng Đế thì nằm ngoài cái trí tưởng tượng của con người. Vì vậy không có một bức tranh hay là một cái bức tượng nào có thể miêu tả được chính xác được cái hình dáng của Thượng Đế cả. Và mọi cái sự mô tả đều là một cái sự báng bổ. Người dân địa phương ở đây thì có kể với mình rằng là ngày xưa thì nhà thờ Hồi giáo này được xây cất trên một cái nghĩa địa cổ của người Malay. Tuy nhiên ngày nay thì khu vực này đã lột xác hoàn toàn. Những khu vườn xinh đẹp và đài phun nước đã khiến cho nhà thờ trông như là một cái ốc đảo mát lạnh nằm lọt thỏm giữa các tòa nhà cao ốc, mang đến một cảm giác rất là thư giãn và dễ chịu cho khách du lịch cũng như là người dân thủ đô mỗi khi ghé thăm vào nhà thờ. Tạm biệt nhà thờ Masik Zemek, chúng ta lại tiếp tục di chuyển tới một cái địa điểm nữa cũng khá là tâm linh và thú vị. Đấy chính là một ngôi đền Hindu cổ của người Ấn Độ. Ngôi đền này thì khá gần với quảng trường Merdeka và nhà thờ Masik Zemek, chỉ tầm 5 đến 10 phút đi bộ nên là các bạn cũng có thể hoàn toàn sử dụng Google Maps để đi tới đây ha. Cái điểm thú vị của ngôi đền này đấy chính là nó nằm lọt thỏm ngay chính giữa trung tâm của Chinatown, nơi sinh sống của cộng đồng người Hoa tại Kuala Lumpur. Hindu hay còn gọi là Ấn Độ giáo là tôn giáo lớn thứ 3 trên thế giới. Nó chỉ xếp sau mỗi Hồi giáo và Kitô giáo thôi. Và hầu hết người Ấn Độ theo như mình biết thì đều là theo đạo Hindu. Bây giờ thì mình đang có mặt tại ngôi đền Mariamman, một ngôi đền Hindu cổ nhất tại Kuala Lumpur với tuổi đời đã hơn 100 năm. Cái điểm nổi bật nhất của ngôi đền này có lẽ đến từ chiếc cổng Gopuram đồ sộ. Nó được trang trí công phu với hình ảnh của 228 vị thần trong Hindu giáo. Và chiếc cổng này thì được điêu khắc bởi chính các bàn tay của những nghệ nhân đến từ phía miền Nam Ấn Độ luôn. Gopuram nói đúng hơn, nó là một chiếc tháp nhiều tầng được trang trí rất công phu ở cổng lối vào của các ngôi đền Hindu thuộc miền Nam Ấn Độ các bạn. Và bây giờ thì chúng ta cùng nhau khám phá ngôi đền này nhé. Và đúng như với tên gọi thì ngôi đền này thờ cúng nữ thần Mariamman. Đây là một nữ thần rất là phổ biến đối với những người thuộc phía miền Nam Ấn Độ,
đặc biệt là những người đang sinh sống ở nước ngoài. Bởi vì nữ thần được cho là sẽ bảo vệ những người sùng đạo của mình khỏi những sự kiện xấu xa và ma quỷ trong thời gian họ cư trú tại những vùng đất xa lạ. Ngoài điện thờ chính để thờ nữ thần Mariamman ra thì ngay bên cạnh cũng có 3 điện thờ nhỏ hơn để thờ chúa Ganesha, chúa Morgan và nữ thần Lakshmi. Đây cũng là 3 cái vị thần khá là nổi tiếng trong thần thoại Ấn Độ giáo các bạn ha. So this is Shiva. Huh? Yeah. He represent for this story. The Hindu, the main god, the Shiva. Yeah, but I mean, what is his power? Yes, the whole Hindu, the main power, everything, the Shiva. Oh, I see. Khá là thú vị các bạn ạ. Nếu như Kitô giáo và Hồi giáo là những tôn giáo độc thần, thì Ấn Độ giáo lại là một tôn giáo đa thần các bạn. Nếu chỉ xét riêng về mặt số lượng các vị thần ấy, thì mình nghĩ ngay đến cả thần thoại Hy Lạp cũng phải khóc thét trước thần thoại Ấn Độ luôn. Bởi vì có quá đến hàng nghìn cái vị thần trong Hindu giáo, và chính cả những người Ấn Độ thì cũng không thể biết và nhớ được tên hết của tất cả những vị thần này. Đến với ngôi đền Sri Maha Mariamman thì ngoài việc được chiêm ngưỡng những kiến trúc rất độc đáo và đặc biệt của Ấn Độ giáo ra, các bạn còn có thể được lắng nghe những câu chuyện rất thú vị và hay ho về các vị thần trong Hindu giáo chính từ những người tu sĩ ở đây. Và nếu bạn là một người có sở thích về những chủ đề tâm linh, huyền bí hay là tôn giáo chẳng hạn, thì đây là một địa điểm không nên bỏ qua khi các bạn ghé thăm thủ đô KL nhé. Và như mình đã giới thiệu ngay từ lúc đầu thì bên ngoài ngôi đền này chính là Chinatown. Nếu như các bạn đã đến đây rồi thì cũng nên dành một chút thời gian thử ghé thăm xem cái khu phố tàu ở Kuala Lumpur thì có cái gì đặc sắc không nha. Còn phố này thì bày bán đủ loại mặt hàng, từ thủ công mỹ nghệ cho đến quần áo giày dép, nhưng mà chủ yếu thì mình thấy là toàn những mặt hàng bình dân thôi. Còn thậm chí là có những mặt hàng fake nữa. Thú thực năm trước mình đi thì thấy cái chỗ này khá là vui các bạn, và rất là nhộn nhịp. Còn hiện tại thì không khí nhìn chung nó cảm giác điều hưu lắm. Rất nhiều cái cửa hàng vẫn còn đang đóng cửa bởi vì dịch Covid nên cảm giác có hơi trầm lắng một xíu. Mình đang đi thì gặp một cái hàng dài người xếp hàng rất là đông, chờ mua một cái gì đấy. Và tất nhiên là với bản tính hóng hớt thì mình đã dừng lại. Thì ra đây là một cái cửa hàng tàu phớ của người Hoa. Và theo như lời anh chủ quán thì cửa hàng này có tuổi đời ngót nghét cũng mấy chục năm rồi. Ở đây mình có order một bát tàu phớ nóng đặc trưng của quán. Giá thành của nó rất là rẻ luôn. Nếu tính ra tiền Việt thì nó chỉ tầm 10 đến 15 nghìn thôi các bạn. Đây là một cái món ăn nó khá là hoài niệm với cái tuổi thơ của mình. Phải đến tầm chục năm rồi bây giờ mình mới có cái cơ hội để thưởng thức lại cái món này. Nếu như các bạn có dịp ghé thăm Chinatown thì hãy thử cái món tàu phớ của người Tàu này nhé. Vị của nó rất là thanh mát và dễ ăn luôn. Trời lúc này thì cũng đã xế chiều rồi. Có lẽ là mình sẽ kết thúc cái buổi tham quan của chúng ta ngày hôm nay tại đây thôi. Bây giờ thì mình sẽ bắt tàu về nhà tắm rửa, ăn uống rồi nghỉ ngơi. Đi bộ cả ngày dài thì thú thực là mình cũng hơi cá đuối rồi. Và hy vọng là những thông tin mà mình chia sẻ trong vlog này nó thú vị và bổ ích đối với các bạn. Và nếu như bạn hứng thú và đam mê với những chủ đề chẳng hạn như là tâm linh huyền bí, du lịch trải nghiệm hay là văn hóa tôn giáo thì hãy subscribe kênh của mình để chúng ta có thể tương tác với nhau thường xuyên hơn trong tương lai nhé. Còn bây giờ thì chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn vào vlog tiếp theo.